Ai nói dối trong vụ Nga bắn cảnh cáo tàu chiến Anh? Mỹ điều tra khả năng Vũ Hán đã hóa thành phố ma trước cả khi tuyên bố dịch Covid-19. Rich Napier nói về sự lạm quyền giám hộ của bố ruột, tôi xứng đáng được sống. Người Hồng Kông xúc động giả từ báo Apple Daily sau 26 năm. Người đầu tiên lãnh án tù trong vụ tấn công đồi Capitol. Sập cầu đi bộ ở thủ đô nước Mỹ, nhiều người bị thương. Tiểu bang Úc đối diện đợt dịch đáng sợ nhất do biến chủng Delta. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Nga hôm qua ngày 23 tháng 6 khẳng định đã bắn cảnh cáo và thả bom trên đường đi của tàu chiến Anh để đuổi họ ra khỏi vùng biển mà Moscow tuyên bố chủ quyền trên Biển Đen nằm ngoài khơi bán đảo Crimea. Ngược lại, Anh phủ nhận những tuyên bố của Nga, cho biết các phát súng nằm trong một cuộc diễn tập mà Nga đã thông báo trước và không hề có bom. Dù vậy, Anh xác nhận tàu khu trục SMS Defender đã đi qua các vùng biển thuộc Ukraine. Bộ Quốc phòng Anh khẳng định chiến hạm nước này đã thực hiện hành trình tuân theo luật pháp quốc tế đi qua lãnh hải Ukraine. Người phát ngôn cho văn phòng Thủ tướng Anh Boris Johnson cho hay, báo cáo về vụ bắn cảnh cáo chiến hạm Anh ở trong vùng biển của Nga là không đúng sự thật. Các chuyên gia quân sự cho rằng, mặc dù chi tiết không được xác định rõ, vụ việc mới đây cho thấy căng thẳng và chạm trán đang leo thang giữa Nga với phương Tây ở những vùng biển tranh chấp. Matt Ray, một chuyên gia an ninh hàng hải cho biết với Reuters, chiến hạm Anh đang thử thách nước Nga về vấn đề bán đảo Crimea. Báo Mỹ Washington Post hôm 23 tháng 6 đưa tin, Quốc hội Mỹ đang muốn điều tra về sự kiện Thế vận hội quân sự quốc tế năm 2019 ở Vũ Hán. Rất nhiều binh sĩ trên khắp thế giới đã tham gia sự kiện này. Họ mô tả Vũ Hán đã rất vắng lặng, giống như một thành phố ma trước cả khi giới chức Trung Quốc phát hiện và sau đó tuyên bố về dịch Covid-19. Washington Post nói thêm, có thể chính phủ Mỹ đang muốn điều tra về báo cáo nhiều binh sĩ của các quốc gia như Pháp, Đức, Ý, Luxembourg công khai nói rằng họ gặp triệu chứng tương tự như Covid-19 ở Vũ Hán hoặc ngay sau khi trở về nước, và người thân của họ cũng mắc triệu chứng tương tự, cho thấy có lẽ virus đã lây lan. Tuy nhiên, theo tờ Post, Lầu Năm Góc không ghi nhận bất kỳ binh sĩ nào mắc triệu chứng bí ẩn sau khi tham gia sự kiện thể thao ở Vũ Hán năm 2019. Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ cho biết không có dấu hiệu quân nhân Mỹ đã nhiễm virus trước khi chính phủ ban hành lệnh hạn chế di chuyển vào đầu năm 2020. Công chúa nhạc pop Britney Spears đã phá vỡ sự im lặng trong phiên tòa ngày hôm qua 23 tháng 6 liên quan đến việc bị giám hộ bởi cha đẻ suốt 13 năm qua. Nữ ca sĩ đề nghị thẩm phán Brenda Penny cho mình được phát biểu trực tuyến từ điện thoại. Sau đó cô dành hơn 20 phút để đọc ra những tâm tư đã viết sẵn trên giấy. Ngôi sao nhạc pop cho biết, đã có rất nhiều thứ xảy ra kể từ cách đây 2 năm, lần gần nhất tôi trình diện tòa án. Tôi đã không ra tòa suốt thời gian dài bởi vì tôi không nghĩ mình được lắng nghe dù chỉ một chút trong phiên tòa lần trước. Britney Spears cho biết cô cảm thấy như mình bị ép buộc phải trình diễn, không có quyền riêng tư, bị bắt phải dùng biện pháp tránh thai, phải uống thuốc và tham gia các buổi điều trị tâm lý trái ngược với mong muốn của mình. Nữ ca sĩ khẳng định vào hôm qua rằng cô bị bắt ép phải uống thuốc lithium dù ám ảnh với nó. Lithium là một loại thuốc rất mạnh và hoàn toàn khác biệt với phương pháp điều trị trước đây của tôi. Một người có thể suy nhược về tinh thần nếu dùng nó quá nhiều trong vòng hơn 5 tháng. Tôi cảm thấy say xỉn, tôi không thể kiểm soát bản thân mình. Tôi thậm chí không thể nói chuyện tử tế với bố mẹ của mình về bất kỳ thứ gì. Tôi nói với họ tôi cảm thấy sợ hãi và rồi họ thay đến 6 y tá khác nhau đến nhà để giám sát tôi khi dùng thuốc. Lithium là loại thuốc phổ biến để chữa chứng rối loạn lưỡng cực hoặc bệnh trầm cảm. Ngôi sao nhạc pop tiếp tục chỉ trích cách gia đình, đặc biệt là người bố Jamie Pierce đã sử dụng quyền giám hộ một cách không phù hợp, cũng như đã phản ứng tiêu cực với những nỗi lo ngại của mình. Gia đình tôi không làm được việc gì tốt đẹp, tất cả những thứ xảy ra với tôi đều do bố tôi quyết định. Bố của Britney Spears đã giám hộ bất động sản ước tính khoảng 60 triệu đô la Mỹ của nữ ca sĩ từ năm 2008, cùng chia sẻ công việc này với luật sư Andrew Wallace. Tuy nhiên, vị luật sư này đã từ chức vào năm 2019. Sau đó, bố của Britney Spears một mình kiểm soát tất cả vấn đề tài chính của con gái, cho đến khi tòa án bổ nhiệm quỹ Bessemer đồng giám hộ vào tháng 11 năm 2020. Nữ ca sĩ bày tỏ, tôi muốn lấy lại cuộc sống của mình, đã 13 năm trôi qua, như vậy là quá đủ. Tôi cảm thấy việc giám hộ này là sự lạm dụng. Về cơ bản, nó có hại nhiều hơn có lợi. Tôi xứng đáng được sống, tôi đã làm việc suốt cả cuộc đời. Tôi cảm thấy mình bị bắt nạt, bị bỏ mặc. Tôi cảm thấy quá mệt mỏi với nỗi cô đơn. Tôi xứng đáng có những quyền lợi giống như bất kỳ người khác.
Risneby cho biết cô muốn lập gia đình, ngừng sử dụng biện pháp tránh thai và muốn làm một người mẹ. Cô đề nghị tòa án chấm dứt quyền giám hộ của bố đối với bản thân để có thể tiếp tục cuộc sống theo ý muốn của chính mình. Phiên tòa tiếp theo sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 7. Risneby nhận được sự ủng hộ lớn từ các ca sĩ, diễn viên và nhiều gương mặt truyền thông đình đám khác khi cô phát biểu công khai kêu gọi chấm dứt 13 năm sống trong sự quản thúc hà khắc. Thật đáng thương cho Risneby và tôi thật lòng hy vọng cuối cùng cô ấy sẽ nhận được sự tự do, ngay cả từ hệ thống lạm dụng này. Cô ấy xứng đáng có sự tự do hơn bất kỳ điều gì. Tôi ngưỡng mộ vì cô ấy đã dũng cảm để đấu tranh cho chính mình ngày hôm nay, trích lời nữ ca sĩ Hailey Hailey viết trên Twitter. Nam ca sĩ Justin Timberlake cũng bày tỏ, sau những gì chúng ta nhìn thấy ngày hôm nay, chúng ta nên ủng hộ Britney mạnh mẽ hơn, bất chấp quá khứ tốt lành hay tồi tệ của chúng ta, mọi thứ đã trôi qua từ lâu. Điều quan trọng là những việc đang diễn ra với cô ấy ngày hôm nay. Không người phụ nữ nào nên bị giới hạn quyền tự quyết định đối với cơ thể của mình và không ai nên bị ngăn chặn thực hiện các nguyện vọng bức thiết của mình hay phải xin phép để sử dụng những tài sản mà mình đã vất vả làm ra. Chúng tôi hy vọng các phiên tòa và gia đình của cô ấy sẽ hành xử đúng để cho cô ấy được sống cuộc đời của mình. Danh ca Mariah Carey viết ngắn gọn nhưng đầy cảm xúc, chúng tôi yêu bạn Britney, hãy mạnh mẽ nhé. Chuyển sang một thông tin khác, người dân Hồng Kông sáng sớm hôm nay đã tranh thủ tìm mua cho mình một tờ báo in cuối cùng của Apple Daily. Hãng truyền thông đã buộc phải đóng cửa sau 26 năm đồng hành cùng độc giả trong một vụ bắt bớ gây chấn động thành phố theo luật an ninh quốc gia. Cảm xúc dâng trào đối với những người ủng hộ tờ báo Apple Daily được tỷ phú Jimmy Lê Trí Anh, vốn tự thân làm giàu từ ngành dệt may, thành lập vào năm 1995. Hãng truyền thông này thu hút công chúng và suốt 26 năm qua khá thành công về mặt thương mại, được đón nhận bởi những người Hồng Kông có quan điểm đối lập. Apple Daily pha trộn nội dung giữa những câu chuyện phím về đời tư nghệ sĩ với tuyến bài điều tra về quyền lực của các quan chức hàng đầu thành phố. Đặc biệt những năm gần đây, tờ báo tỏ quan điểm thách thức việc Bắc Kinh tăng cường kiểm soát đặc khu. Tiếng nói đề cao dân chủ tự do đã biến Apple Daily trở thành một cây táo thối cần phải triệt hạ tận gốc đối với chính quyền đặc khu thân Bắc Kinh. Ngày 4 tháng 6, chính quyền Hồng Kông ra sức cấm đoán việc thắp nến ở cảng Victoria để tưởng niệm các nạn nhân thiệt mạng trong thảm kịch Thiên An Môn năm 1989. Hôm sau, Apple Daily lập tức in nổi bật ở trang nhất. Quý vị có thể đóng cửa cảng Victoria nhưng không thể khóa lại trái tim của người dân. Bà Tạ, 60 tuổi, một cựu nhân viên y tế cho biết khi xếp hàng mua báo ở Vườn Giác: mấy đêm gần đây tôi không thể ngủ ngon. Tôi hy vọng rằng những phóng viên sau này có thể giữ vững niềm tin và cố gắng làm việc chăm chỉ. Trang web của Apple Daily hôm nay cho biết, xin cảm ơn tất cả độc giả, những người đăng ký gia hạn, các đối tác khách hàng và người dân Hồng Kông trong suốt 26 năm qua. Vì tình yêu và sự ủng hộ lớn lao của mọi người, đây là lời từ biệt, xin hãy bảo trọng. Anna Morgan Lloyd vừa bị tuyên án 3 năm tù vì tội tham gia vào cuộc tấn công tòa nhà Quốc hội Mỹ hôm 6 tháng 1, trở thành người đầu tiên lãnh án liên quan đến sự kiện chấn động này. Người phụ nữ 49 tuổi đến từ bang Indiana thừa nhận các tội danh biểu tình trái phép ở điện Capitol. Bên cạnh án tù, bị cáo còn phải hoàn thành 40 giờ làm công ích và trả tiền phạt $500. Ngay trước đó, Giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI, ông Christopher Wray cũng cho biết khoảng 500 người đã bị bắt giữ liên quan đến vụ tấn công tòa nhà Quốc hội. Ông nói việc điều tra đang tiến hành và nhiều vụ án nghiêm trọng sẽ bị truy tố tiếp theo. Một cầu đi bộ bắc ngang qua tuyến đường cao tốc ở thủ đô Washington DC, Mỹ bất ngờ bị sập khiến ít nhất 6 người bị thương. Theo truyền thông Mỹ đưa tin hôm qua ngày 23 tháng 6, cây cầu sập xuống tuyến đường cao tốc với 3 làn xe và khiến một xe tải bị mắc kẹt dưới đống gạch vụn. Một phần tuyến đường đã bị phong tỏa ngay sau đó, giới chức đang khẩn trương điều tra vụ việc. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu khẳng định với Thống tướng Min Aung-hlaing rằng Moscow sẽ tiếp tục thắt chặt quan hệ hợp tác quốc phòng với chính quyền quân sự Myanmar. Các nhà hoạt động nhân quyền chỉ trích Moscow đã hợp pháp hóa chính quyền quân sự, thế lực thực hiện đảo chính vào ngày 1 tháng 2 và đàn áp tàn nhẫn người dân Myanmar suốt gần 5 tháng nay. Bất chấp điều đó, giữa chính phủ Nga với chính quyền quân sự Myanmar vẫn thực hiện các chuyến thăm qua lại và mua bán vũ khí. Hiện Thống tướng Min Aung-hlaing đang có mặt tại thủ đô Nga tham dự hội nghị an ninh. Quan hệ quốc phòng giữa Nga với Myanmar đã phát triển trong những năm gần đây, với việc Moscow cung cấp huấn luyện quân sự và học bổng cho hàng ngàn binh sĩ Myanmar, đồng thời bán vũ khí cho quân đội giữa hàng loạt lệnh cấm vận của phương Tây. Tuy nhiên, theo Reuters, chưa chắc trong thời gian tới mối quan hệ giữa hai bên sẽ được thắt chặt như thế nào và liệu Nga còn sẵn sàng bán vũ khí cho chính quyền quân sự Myanmar hay không.
Moscow hồi tháng 3 đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về số người dân tử vong ngày càng tăng lên khi lực lượng an ninh Myanmar đàn áp người biểu tình. Trong chuyến thăm của Thống tướng Hà Lan đến Moscow, ông cũng không được tiếp đón bởi Tổng thống Nga Vladimir Putin. New South Wales, bang đông dân nhất nước Úc, đã ghi nhận số ca nhiễm cộng đồng lên đến hàng chục người trong 3 ngày liên tiếp. Giới chức cho rằng biến chủng Delta gây ra đợt bùng phát nhanh đột biến ở tiểu bang. Thủ hiến bang bà Lacey cho biết với phóng viên ở thành phố Sydney rằng kể từ khi đại dịch bùng phát, đây là giai đoạn đáng sợ nhất của bang New South Wales. Tiểu bang đã ban hành các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt đối với Sydney, thành phố lớn nhất đất nước, và là nơi sinh sống của 1/5 trong tổng số 25 triệu người Úc. Bang New South Wales chưa muốn thực hiện phong tỏa nghiêm ngặt, mặc dù Úc thường thực hiện phong tỏa nhanh chóng và triệt để, ban hành gắt gao các biện pháp hạn chế và tiến hành truy vết thần tốc để chặn đà lây nhiễm của virus. Hiện Úc có tổng cộng gần 30.400 ca nhiễm và 910 người tử vong do Covid-19, thấp hơn đáng kể so với nhiều nước phương Tây. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng của FBNC phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!